Có những người không hề cầm binh, nhưng chỉ một chuyến đi, cục diện thiên hạ đã đổi. Có những kẻ không sở hữu thành trì, nhưng lời vừa dứt, liên minh đã tan. Thời chiến quốc, một người mang ấn 6 nước đi qua đâu cờ xí nghiêng theo đó. Một người khác vào tần với thân phận sứ giả, mà từng nước một lặng lẽ đổi lòng. Người đời nhớ tên Tô Tần, Trương Nghi, nhưng ít ai dừng lại hỏi ai đã đặt vào tay họ thứ khiến bản đồ thiên hạ rung chuyển. Trong cốc sâu, Quý Cốc Tử không dạy họ hô hào, không dạy họ hùng biện. Ông dạy họ dựng thế, thế không ổn, nhưng một khi thành hình, quân chưa xuất mà cục diện đã ngả. 2000 năm trôi qua, không còn chư hầu, không còn chiến xa, nhưng một đoạn video có thể khiến hàng vạn người đổi cách nghĩ. Một dòng tiêu đề có thể kéo cả đám đông sang một hướng. Một người không gặp mặt vẫn có thể điều khiển cảm xúc của triệu người chỉ bằng cách đặt câu hỏi đúng lúc. Có khác gì một cuộc tung hoành, không cầm gươm nhưng cầm sự chú ý, không chiếm thành nhưng chiếm tâm. Và tâm người từ xưa đến nay chưa từng dễ phòng bị. Nếu ngày trước hợp tung, liên hoành xoay chuyển vận nước, thì hôm nay một làn sóng thông tin cũng đủ đổi vận một đời. Người tưởng mình tự chọn xem, nhưng ai đặt tiêu đề trước mắt. Người tưởng mình tự tin vào quan điểm, nhưng ai đã khơi đúng nỗi sợ sâu nhất. Người tưởng mình chỉ lướt qua, nhưng vì sao vẫn dừng lại ở một nội dung như thể nó gọi đúng tên mình? Có phải vì lời hay vì thế đã được dựng từ trước? Thuật tung hoành chưa từng biến mất, chỉ thay chiến trường. Từ sa trường bụi đỏ đến màn hình sáng lạnh, từ lời thuyết khách giữa triều đình đến một khung hình vài phút trên YouTube. Ai nắm được thế của sự chú ý, người đó không cần tranh cãi. Ai đặt được nhịp trước khi người khác kịp phản ứng, người đó không cần thuyết phục. Vì khi thế đã khởi, người khác sẽ tự bước vào và tin rằng mình đang tự do. Nhưng điều khiến lòng người khựng lại không phải là lịch sử, mà là câu hỏi này. Bao nhiêu lần trong đời, một lựa chọn tưởng là của mình thật ra chỉ là phản ứng với một thế đã được người khác âm thầm dựng sẵn. Bao nhiêu lần nói ra ý kiến chỉ vì đã bị đặt vào vị trí buộc phải nói. Bao nhiêu lần chia sẻ một điều mà không hề biết mình đang tiếp tay cho một cục diện lớn hơn. Nếu tung hoành là nghệ thuật khiến người khác chuyển động mà không nhận ra điểm khởi, thì trong thời đại này, ai đang thật sự tung hoành và mình đang là người dựng thế hay là người bị dẫn thế mà vẫn nghĩ mình đang làm chủ? Một hạt cát giữa sa mạc không biết gió đổi hướng từ đâu. Một người giữa dòng thông tin cũng có thể không biết ý mình đổi hướng từ lúc nào. Nếu không nhìn ra mạch vận hành ấy, người ta sẽ học thêm cách nói, cách xây dựng hình ảnh, cách tạo ảnh hưởng, mà chưa từng chạm vào cốt lõi đã khiến thiên hạ rung chuyển từ thời chiến quốc. Dựng thế trước, ý ẩn sau, và khi thế đã thành, không ai còn biết nó bắt đầu từ đâu. Nhưng thiên hạ chưa từng đổi chiều chỉ vì một chuyến đi. Trước khi bản đồ nghiêng, đã có điều gì đó nghiêng trong lòng người. Trước khi 6 nước cùng hướng về một phía, đã có một mạch lặng lẽ nối họ lại. Muốn thấy chỗ ấy phải nhìn sâu hơn chiến tích. Chiến quốc không thiếu anh hùng, nhưng thiên hạ đổi chiều không phải lúc kiếm vung, mà trước đó rất lâu khi một ý niệm về liên minh được gieo vào lòng người. Người đời thường nhìn chiến sử bằng con mắt của trận đánh, nhưng kẻ học tung hoành nhìn chiến sử bằng con mắt của chuyển trục. Vì trận đánh chỉ là phần nổi, thế mới là phần quyết định. Trước khi 6 nước hợp tung, chưa hề có chiến dịch quy mô nào chống Tần. Trước khi từng nước một rời hợp tung, chưa hề có đại bại nào buộc họ tan rã. Vậy điều gì đã xoay chiều? Không phải quân, không phải lương, không phải thành trì, mà là niềm tin về cục diện. Tô Tần đi khắp lục quốc không mang binh mã, chỉ mang một lập luận. Nếu không liên kết, từng nước sẽ lần lượt mất. Lập luận ấy không mới. Điều mới là thế ông dựng. Ông không chỉ thuyết phục từng vua, ông khiến mỗi nước nhìn nhau trong cùng một nỗi sợ. Khi nỗi sợ được đồng bộ hóa, liên minh tự thành, không cần cưỡng ép, không cần đe dọa, thế đã khởi. Nhưng thế ấy vì sao tan? Vì một người khác nhìn thấy nền tảng của nó không nằm ở quân lực, mà nằm ở tâm dao động. Trương Nghi không phá hợp tung bằng gươm, ông phá bằng nghi kỷ. Ông không tấn công cả 6 nước, ông chỉ gieo một mầm nhỏ, nước kia đã ngầm thương lượng.
Một khi lòng tin rạn, liên minh tự sụp. Không cần đại chiến, không cần máu chảy. Thế đã đổi. Nếu nhìn kỹ, cả hai chiều vận động ấy đều không xuất phát từ binh lực. Chúng xuất phát từ nhận thức về lợi, hại. Khi mỗi nước tin rằng hợp là sinh, họ hợp. Khi mỗi nước tin rằng đứng riêng mới lợi, họ rời. Thiên hạ không xoay theo sức mạnh mà xoay theo nhận thức về thế, và nhận thức ấy có thể được dẫn. Ở đây một nguyên lý lặng lẽ hiện ra. Người không nắm thế chỉ thấy sự kiện. Người nắm thế đặt nền cho sự kiện. Chiến tranh chỉ là kết quả của một chuỗi điều chỉnh trong tâm. Khi tâm đã nghiêng, quân tự nghiêng. Khi tâm đã loạn, thành tự loạn. Vậy nên, thuật tung hoành không bắt đầu từ chiến trường. Nó bắt đầu từ chỗ ai định nghĩa được điều gì là lợi. Ai định nghĩa được điều gì là nguy. Ai khiến đối phương tin rằng lựa chọn kia là của mình. Người học sử thường hỏi vì sao Tần cuối cùng thống nhất thiên hạ. Câu hỏi ấy nhìn vào kết cục. Nhưng kẻ học tung hoành hỏi vì sao các nước không giữ được liên minh lâu dài. Vì liên minh ấy được dựng bằng nỗi sợ, không phải bằng lợi ích bền. Một thế dựa trên cảm xúc sẽ đổi khi cảm xúc đổi. Một thế dựa trên tính toán sâu mới bền. Đó là chỗ tinh vi của thuật. Theo cổ thư ghi lại, Quỷ Cốc Tử không dạy học trò thắng một trận. Ông dạy họ nhìn xem ai đang định hình trật tự lợi hại trong đầu người khác. Ai chạm được vào trật tự ấy, người đó nắm vận. Vì vận không phải ngẫu nhiên. Vận là dòng chảy của vô số lựa chọn cá nhân đã bị định hướng trước. Thiên hạ không còn chiến xa, nhưng lòng người vẫn chưa từng khác. Ai đặt được danh xưng lên điều người ta khao khát, người đó dẫn được bước chân. Ai định nghĩa được điều gì là đáng sợ, người đó điều khiển được phản ứng. Ai dựng được thế chú ý, người đó không cần nói quá nhiều. Thế đã sẵn, ý chỉ cần khẽ đặt vào. Nhưng đây mới là tầng khiến lòng người nghiêng ngả. Nếu mọi cục diện lớn đều bắt đầu từ việc định hình nhận thức, thì trong bao nhiêu suy nghĩ hàng ngày, có bao nhiêu điều thật sự là do mình khởi? Hay chỉ là phản ứng với một thế đã được ai đó dựng từ trước? Nếu tung hoành là nghệ thuật chuyển động lòng người trước khi họ kịp nhận ra mình đã chuyển, thì điều gọi là tự do lựa chọn có thật sự vững chắc. Chiến quốc kết thúc, nhưng nguyên lý ấy chưa từng rời khỏi nhân gian. Thế luôn đi trước lời, nhận thức luôn đi trước hành động. Và người nắm được cách điều chỉnh nhận thức mà không để lộ ý vẫn có thể xoay chuyển cục diện trong im lặng. Nếu dừng ở đây, người nghe có thể nghĩ đó chỉ là kỹ thuật thao túng. Nhưng nếu đi sâu hơn, một tầng khác sẽ hiện ra. Vì sao có người dựng được thế mà không bị thế nuốt lại? Vì sao có kẻ thao túng người khác nhưng cuối cùng lại bị chính cục diện phản đòn? Ở đó, thuật không còn chỉ là điều động người khác, mà là hiểu mình đang đứng ở đâu trong dòng vận hành ấy. Nếu không chạm tới tầng này, toàn bộ điều vừa nghe sẽ bị hiểu lệch thành mưu mẹo. Và khi ấy, người ta chỉ học được cách điều khiển, mà không bao giờ học được cách không bị điều khiển. Muốn thấy tận mắt phải bước vào một khoảnh khắc khi thế vừa khởi. Nơi ấy, thiên hạ còn chưa biết mình sắp nghiêng. 1. Hợp tung, dựng thế bằng một nỗi sợ chung. Lịch sử ghi rằng khi Tô Tần rời Cốc Sâu, Áo còn vương bụi núi, thiên hạ chưa biết tên ông. 6 nước tự giữ biên cương, mỗi vua một mộng riêng, mỗi triều một tính toán khác. Không ai tin rằng có thể hợp làm một. Khi ấy, Tần đang mạnh dần, chưa đến mức áp đảo, nhưng đủ khiến lòng người bất an. Bất an ấy rời rạc. Mỗi nước sợ theo cách của mình. Mỗi vua nghi ngờ nước bên cạnh hơn là lo về phía Tây. Thế phân tán, và nơi thế phân tán không thể thành đại cục. Tô Tần không đến từng nước để hô hào nghĩa lớn. Ông đến để chỉnh lại trật tự nỗi sợ. Ông không nói hãy tin nhau. Ông nói nếu không hợp từng nước sẽ bị thôn tính. Ông không dựng niềm tin bằng đạo lý, ông dựng bằng lợi hại. Và điều kỳ lạ là khi mỗi vua tự tính toán lợi, hại của riêng mình, kết quả lại trùng nhau, hợp tung. Ở đây lộ ra một nguyên lý kín. Muốn dựng thế lớn, phải tìm một điểm chung đủ sâu để chạm vào bản năng sinh tồn. Không cần họ đồng lòng, chỉ cần họ cùng nhìn về một hiểm họa. Nỗi sợ đồng bộ mạnh hơn mọi lời thề. Khi 6 nước cùng nhìn về Tần như một hiểm họa, thế đã hình thành trước khi văn thư ký kết. Nhưng nếu nhìn kỹ hơn nữa, câu hỏi chưa dừng ở đây. Vì sao Tô Tần có thể làm được điều ấy? Không phải vì ông hùng biện hơn người,
Không phải vì ông có binh lực phía sau, mà vì ông hiểu mỗi vua đều sợ mất ngôi. Chạm đúng chỗ ấy, mọi cánh cửa đều mở. Không cần ép, không cần đe, chỉ cần đặt vào trước mắt họ một viễn cảnh trong đó không hợp là diệt. Chuyện xưa mà mạch chưa từng cũ. Nó hé một trụ nguyên lý của tung hoành. Thế không được dựng bằng lời hứa, thế được dựng bằng chỗ người ta không dám mất. Ai chạm được vào điều người khác sợ đánh mất, người đó dẫn được lựa chọn. Nhưng chính ở đây một vết nứt đã âm thầm tồn tại. Vì thế dựng trên nỗi sợ có thể mạnh lúc đầu nhưng không bền. Nỗi sợ thay đổi theo thời thế, lợi ích thay đổi theo cơ hội. Khi Tần tạm lùi một bước, khi một nước thấy lợi riêng lớn hơn lợi chung, liên minh bắt đầu giãn. Điều dựng bằng sợ sẽ tan khi sợ đổi hướng. Vậy thì thuật tung hoành ở đây là thành công hay chỉ là một cục diện tạm thời? Nếu dựng thế bằng bản năng, liệu có thể giữ thế lâu dài? Hay chính người dựng thế cũng đang đặt mình vào vòng xoáy của những cảm xúc mình đã khơi lên? Một người nhóm lửa có chắc mình không bị lửa nuốt? Hợp tung là một đỉnh cao, nhưng nó cũng là bài học đầu tiên. Dựng thế bằng nỗi sợ có thể xoay chuyển thiên hạ. Nhưng nếu không nhìn xa hơn, thiên hạ sẽ xoay lại. Ở đây, người nghe bắt đầu thấy mạch vận hành, nhưng con đường trở về chưa hề lộ diện vì còn một lát cắt khác, sâu hơn, lạnh hơn, nơi thế không dựng bằng sợ, mà bằng chia tách. 2. Liên hoành, phá thế bằng một mầm nghi kỷ. Khi hợp tung thành hình, thiên hạ từng chấn động, 6 nước như 6 mũi giáo cùng hướng về một phía. Nhưng mũi giáo dù sắc vẫn cần bàn tay giữ chặt, và lòng người chưa từng là thứ dễ giữ. Trương Nghi vào Tần, không đem theo quân đội, không mang theo chiến thư. Ông mang theo một điều đơn giản hơn, chia lợi ích. Nếu hợp tung dựng thế bằng nỗi sợ chung, thì liên hoành phá thế bằng lợi riêng. Ông không thuyết phục cả 6 nước cùng lúc. Ông chỉ nói với từng nước rằng Tần không muốn diệt ngươi trước. Một lời như vậy đủ khiến mỗi vua tự tính toán lại. Ở đây hiện ra một trụ khác của tung hoành. Muốn phá một thế lớn không cần công kích trực diện, chỉ cần khiến từng phần nghi ngờ lợi ích chung, liên minh mạnh vì cùng hướng. Nhưng mỗi nước vẫn là một ý chí riêng, chỉ cần một ý chí tách nhịp, toàn bộ thế sẽ lệch. Điều lạnh lẽo nhất không phải là lời dụ dỗ, mà là cách Trương Nghi khiến từng nước tin rằng rời liên minh là hành động khôn ngoan. Ông không nói hãy phản bội, ông nói hãy bảo vệ lợi ích của mình. Và khi mỗi người tin rằng mình đang hành động vì chính mình, thế chung tự tan. Không ai thấy mình phản bội, ai cũng thấy mình hợp lý. Nếu nhìn kỹ hơn, đây không chỉ là mưu lược ngoại giao, đây là cách đổi trục nhìn của người. Khi hệ quy chiếu đổi, thiện ác đổi, chung phản đổi, sinh diệt đổi, và lựa chọn cũng đổi theo. Người ta không cần bị ép, chỉ cần tin rằng cách rời bỏ ấy là đúng. Ở đây mặt âm của thuật tự hiện, không đao kiếm, không tiếng trống trận, chỉ là vài cuộc gặp kín, vài lời hứa mơ hồ, vài lợi ích được vẽ ra vừa đủ. Nhưng hệ quả là liên minh từng dung chuyển thiên hạ tan như sương sớm. Vậy điều gì mạnh hơn? Sự đoàn kết vì sợ hãi hay sự chia tách vì lợi ích riêng? Cả hai đều là thế. Một dựng bằng đồng tâm, một phá bằng ly tâm, nhưng cả hai đều dựa trên một điểm chung. Người ta hành động theo điều họ tin là có lợi cho mình. Ai chạm được vào lợi ích, người đó điều chỉnh được hướng đi. Nhưng ở đây xuất hiện một tầng nguy khác. Nếu mỗi người đều có thể bị dẫn bởi cách định nghĩa lợi, hại, thì ai thật sự tự do? Nếu hôm qua vì sợ mà hợp, hôm nay vì lợi mà tan, thì lập trường có còn là lập trường, hay chỉ là phản ứng trước cách người khác đặt vấn đề? Liên hoành thành công, Tần dần mạnh lên, lục quốc suy yếu từng phần. Nhưng câu hỏi còn đó, người điều khiển lợi ích người khác có chắc không bị lợi ích của chính mình điều khiển? Người chia rẽ thế chung có chắc không sống trong một thế luôn tiềm ẩn phản đòn? Một kẻ gieo nghi kỵ có thể khiến thiên hạ phân ly, nhưng nếu một ngày chính nghi kỵ ấy quay lại, ai sẽ đứng vững? Ở đây mạch tung hoành không còn chỉ là dựng, phá, nó bắt đầu chạm đến một tầng sâu hơn. Thế không chỉ là điều khiển người khác, thế là mạng lưới trong đó chính mình cũng bị đặt vào. Nếu không thấy được điểm này, người học thuật sẽ dừng lại ở mưu mẹo, và mưu mẹo chưa từng đứng vững lâu dài. Còn một lát cắt nữa, nơi tung hoành không còn hướng ra ngoài, mà quay ngược vào chính người dụng thuật. Ở đó mới lộ rõ ai thật sự làm chủ thế,
và ai chỉ đang xoay trong vòng thế của mình. 3. Người dựng thế có bị thế dựng lại. Hợp tung đã từng chấn động, liên hoành đã từng xoay chiều, tên tuổi còn lưu trong sử sách. Nhưng người dựng thế cuối cùng đứng ở đâu khi cục diện khép lại? Tô Tần từng đeo ấn 6 nước, vinh hiển không ai sánh. Một lời nói đủ khiến chư hầu nghiêng mình, nhưng thế ấy không bền qua những đổi thay. Khi liên minh rạn nứt, vinh quang cũng mỏng như xương. Người từng đứng giữa trung tâm thế lực cuối cùng lại trở thành kẻ bị nghi nở. Thế đã dựng không còn chở được người dựng. Trương Nghi cũng từng một thời tung hoành. Lời ông như lưỡi dao mảnh, không chém vào da thịt mà cắt vào lòng tin. Nhưng lòng tin đã bị cắt sẽ không bao giờ nguyên vẹn. Người quen dùng nghi kỵ để phá thế phải sống trong một thiên hạ luôn tiềm ẩn nghi kỵ. Thế chia rẽ người khác cũng chia rẽ cả môi trường sống của chính mình. Ở đây hiện ra một tầng đáy mà ít người muốn nhìn. Thuật tung hoành có thể khiến cục diện đổi trục. Nhưng nếu người dụng thuật chỉ nhìn ra ngoài, không nhìn vào chỗ mình đang đứng, thế sẽ âm thầm xoay lại. Vì thế không thuộc về ai. Thế là dòng vận hành giữa nhiều ý chí. Người đặt một ý vào đó cũng chỉ là một phần của dòng chảy. Theo cổ thư ghi lại, Quỷ Cốc Tử không dạy học trò chỉ biết thắng người. Ông dạy họ trước khi động đến lòng người khác, phải hiểu lòng mình đang bị gì dẫn. Nếu vì danh, thế sẽ kéo về danh. Nếu vì lợi, thế sẽ kéo về lợi. Nếu vì sở, thế sẽ dựng bằng sở và sụp theo sở. Người không thấy chỗ khởi của mình chỉ là người xoay thế trong vô minh, chưa phải là người dụng thế. Có một điều không dễ nhìn thẳng. Ai cũng có thể học cách dựng thế, nhưng không phải ai cũng đủ tỉnh để không bị thế nuốt. Khi một người quen điều chỉnh nhận thức của người khác, họ dễ quên rằng nhận thức của mình cũng có thể bị điều chỉnh. Khi một người quen dẫn dắt lựa chọn của người khác, họ dễ quên rằng mình cũng đang đứng trong một bàn cục lớn hơn. Chiến quốc kết thúc bằng sự thống nhất, nhưng những mưu sĩ tung hoành không phải ai cũng giữ được kết cục viên mãn. Thiên hạ đổi chủ, thế lại đổi. Người từng là trung tâm có thể chỉ còn là một dấu mực nhạt trong sử. Vậy điều gì mới thật sự là gốc của tung hoành? Không phải dựng hợp hay phá hợp, không phải thắng hay bại, mà là thấy được mình đang đứng ở đâu trong dòng vận hành của lợi, hại, danh, sở. Nếu không thấy, mọi mưu lược cuối cùng chỉ là xoay vòng trong tham cầu. Và tham cầu chính là thế vô hình đang điều khiển kẻ tưởng mình điều khiển người khác. Ba lát cắt khép lại. Hợp tung dựng bằng nỗi sợ, liên hoành phá bằng lợi riêng. Người dụng thuật có thể bị chính động cơ của mình dựng lại. Mạch vận hành đã lộ xương sống. Thế sinh từ tâm, thế đổi theo tâm, thế phản lại tâm nếu tâm không sáng. Chúng ta đã thấy cục diện vận hành, nhưng con đường nào để đứng trong thế mà không bị thế lôi? Nếu không tìm ra chỗ đặt chân, mọi hiểu biết vừa rồi chỉ khiến lòng thêm cảnh giác, chưa khiến lòng an. Và tung hoành nếu chỉ dừng ở chỗ điều khiển, vẫn chưa phải là chỗ sâu nhất của đạo. Chiến xa đã mục, thành quách đã thành tro, nhưng cục diện chưa từng rời khỏi đời người. Không phải ai cũng sống giữa chư hầu, nhưng ai cũng sống giữa vô số ý chí va chạm. Một gia đình là một cục diện, một công việc là một cục diện, một cộng đồng nhỏ cũng là một bàn cục đang vận hành. Mỗi ngày, người ta không mang ấn 6 nước, nhưng mang theo nhu cầu được công nhận, không vào triều đình, nhưng bước vào những cuộc đối thoại nơi ai cũng muốn giữ phần đúng. Không ký minh ước, nhưng ngầm đặt điều kiện trong lòng người khác. Tung hoành vì thế không nằm xa đời sống, chỉ khác ở quy mô, nguyên lý vẫn vậy. Có người bước vào cuộc họp với ý muốn chứng minh năng lực, có người bước vào mối quan hệ với nỗi sợ bị bỏ rơi, có người đăng một nội dung không chỉ để chia sẻ mà để được nhìn thấy. Khi động cơ đã khởi, thế đã bắt đầu vận hành. Người vì sợ bị xem thường sẽ vô tình đặt mình vào vị trí phải biện minh. Người vì muốn thắng sẽ tự đẩy cuộc đối thoại thành đối kháng. Người vì cần được chú ý sẽ dễ bị dẫn bởi ánh nhìn của người khác. Ở đây, Minh Triết không bảo người ta ngừng hành động. Minh Triết chỉ gợi một khoảng dừng nhỏ. Trước khi đặt một câu hỏi, động cơ nào đang đứng sau câu hỏi ấy? Trước khi phản ứng, điều gì đang bị chạm tới? Nếu chính mình không thấy động cơ của mình,
thì dù học bao nhiêu thuật dựng thế cũng chỉ là xoay theo dòng tâm chưa sáng. Người thật sự đứng trong thế không cần phô ra ý định, vì họ không bị thôi thúc phải chứng minh điều gì. Không cần hơn, không cần áp, không cần ép. Họ chỉ nhìn mạch vận hành và đặt mình vào chỗ thuận nhất. Khi người khác nóng, họ không cần lạnh để đối lại. Khi người khác vội, họ không cần nhanh để thắng, vì họ không bị kéo bởi nhịp của đối phương. Đây là chỗ chuyển trục của tung hoành trong đời thường. Dựng thế bên ngoài chỉ là nửa phần, giữ được khoảng không bên trong mới là phần còn lại. Nếu bên trong rối, thế bên ngoài sẽ phản lại. Nếu bên trong lặng, dù cục diện biến động, vị trí vẫn không lệch. Không phải lúc nào cũng cần giành lấy nhịp. Có những khi chỉ cần không bước vào thế đối kháng đã là một cách giữ chủ động. Có những khi chỉ cần không trả lời theo nhịp bị đặt đã là một cách đổi trục. Không cần tuyên bố, không cần phô diễn, chỉ cần không để động cơ mù dẫn mình vào vòng phản ứng. Người hiểu tung hoành sâu không vội dùng thuật, vì họ biết mỗi lần can thiệp vào cục diện đều để lại một phản lực. Chỉ khi thực sự cần mới đặt một ý vào thế, và khi đặt không phải để hơn người, mà để cục diện thuận hơn với trật tự tự nhiên của nó. Chỗ sâu nhất không phải ở người khác, mà ở khoảnh khắc nhận ra. Có thể bấy lâu mình mệt không phải vì thế phức tạp, mà vì đã đứng sai vị. Không phải vì người khác khó, mà vì đã bước vào cuộc chơi từ một động cơ chưa sáng. Chỉ cần thôi đứng ở chỗ phải chứng minh, chỉ cần thôi đứng ở chỗ phải thắng. Nhiều cục diện tự nhiên dịu lại. Thuật tung hoành khi đi qua lửa tham cầu và được rửa bằng sự tỉnh táo không còn là nghệ thuật thao túng. Nó trở thành khả năng đi giữa nhiều ý chí mà không đánh mất trung tâm. Không lộ ý không phải vì che giấu, mà vì bên trong không còn gì phải giấu. Và khi bên trong không còn bị kéo, thế bên ngoài dù đổi bao nhiêu lần cũng không thể cuốn đi vị trí thật của mình. Khi đã đứng được như vậy, thiên hạ rộng hẹp cũng không còn khác, còn lại chỉ là một câu hỏi lặng. Chiến quốc đã lùi vào sử, tên người còn đó. Thế cuộc đã khép, nhưng điều vận hành sau những lần hợp tan vẫn còn nguyên trong đời sống hôm nay. Có người cả đời tìm cách ảnh hưởng người khác mà không hề biết mình đang bị ảnh hưởng bởi điều gì. Có người học đủ mọi kỹ thuật thuyết phục mà chưa từng nhìn lại động cơ nào đang khiến mình phải thuyết phục. Có người sợ bị dẫn nên cố nắm dây cương mọi cục diện. Đến cuối cùng lại bị chính nỗi sợ ấy điều khiển. Thuật tung hoành nếu chỉ dùng để xoay người sẽ sớm chạm vào giới hạn của phản lực. Nhưng nếu dùng để soi lại chỗ khởi tâm của chính mình, nó trở thành một tấm gương rất lạnh. Gương không phán xét, chỉ phản chiếu. Ai nhìn vào đó có thể thấy mình từng bị thế đặt bao nhiêu lần, và cũng có thể thấy bao nhiêu lần chính mình đã đặt thế lên người khác chỉ vì một nhu cầu chưa được gọi tên. Dụng thế mà không lộ ý không phải là ẩn giấu mưu sâu, mà là đứng ở vị trí không cần phải phô bày ý định. Khi bên trong không còn gấp, không còn sợ, không còn phải chứng minh, thế tự nhiên thuận. Không cần dàn dựng, không cần lôi kéo, chỉ một khoảng lặng đủ sâu cũng có thể đổi hướng một cuộc đối thoại. Có lẽ điều đáng ngẫm nhất không phải là làm sao để tung hoành giữa người, mà là giữa vô số thế lực vô hình đang vận hành quanh mình, có đang vô thức bước theo một nhịp không phải của mình. Khi không còn phải tranh để đứng, không còn phải lộ để hiện, có thể ngay khoảnh khắc ấy một thế khác đã âm thầm hình thành. Không ồn ào, không phô diễn, nhưng đủ vững để không bị cuốn đi. Người xưa dựng thế giữa thiên hạ, người nay dựng thế giữa muôn ánh nhìn. Nhưng sâu hơn tất cả, mỗi người vẫn đang dựng thế trong chính nội tâm mình. Nếu nơi ấy sáng, ngoại cục tự thuận. Nếu nơi ấy mờ, ngoại cục chỉ là phản chiếu. Vậy nên trước khi hỏi ai đang tung hoành giữa đời, có lẽ nên lặng lại một nhịp. Chính mình đang đứng ở đâu trong cục diện này? Và còn cần động nữa chăng khi thấy rõ thế vốn đã chuyển từ trước? Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng ngẫm đến cùng, bởi đôi khi chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người.
Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.